Trong trận tứ kết ASEAN Cup sắp tới, Nhật Bản chính là đối thủ đáng gờm của đội tuyển Việt Nam. Được mệnh danh là những samurai xanh và có thể chơi theo nhiều lối bóng, vậy bí quyết của họ là gì để có thể duy trì được sức mạnh đó? Sau Jordan, đối thủ tiếp theo của Việt Nam tại tứ kết ASEAN Cup chính là Nhật Bản. Đây cũng là một đối thủ đáng gờm với đội tuyển Việt Nam khi đội tuyển quốc gia này được xếp thứ 50 trên bảng xếp hạng FIFA, hơn điện thoại Việt Nam 50 bậc. Đội bóng Samurai xanh được đánh giá cũng rất mạnh và có thể chơi theo nhiều lối bóng mà họ muốn. Để có thể tạo nên một đội bóng mạnh, lọt được vào vòng tứ kết, Nhật Bản đã rất quan tâm tới vấn đề dinh dưỡng của các cầu thủ. Ioki Yamaya, một cầu thủ của Samurai xanh từng chia sẻ: "Tôi đã bắt đầu học bóng đá chuyên nghiệp từ khi còn rất nhỏ và đã được hướng dẫn chế độ ăn uống từ các chuyên gia. Tôi được dạy về tầm quan trọng của bữa ăn, là một cầu thủ bạn nên và không nên ăn gì rất quan trọng. Nhờ đó, tôi đã xây dựng cho mình một chế độ ăn phù hợp để cải thiện thể lực và sức khỏe." Cầu thủ Ioki Yamaya: "Theo chuyên gia dinh dưỡng của Nhật, tầm quan trọng của bữa ăn đối với các cầu thủ bóng đá thể hiện ở 3 yếu tố: xây dựng thể lực, quản lý thể chất và phòng ngừa chấn thương, bệnh tật. Xây dựng một thói quen ăn uống tốt sẽ giúp các cầu thủ duy trì được thể lực, không bị đói lại, bảo vệ sức khỏe khi phải di chuyển liên tục và cường độ tập luyện cao." Vậy các cầu thủ Nhật Bản được chuẩn bị như thế nào về chế độ dinh dưỡng, chế độ ăn đủ chất, chú trọng bổ sung cơ bắp và xương khớp? Chế độ ăn của các cầu thủ Nhật Bản chú trọng việc đảm bảo nguồn năng lượng cung cấp cho cơ bắp, não bộ và các cơ quan nội tạng. Muốn có sức cạnh tranh cao, cần phải tạo được cơ bắp và xương khỏe mạnh. Đặc biệt cần phải chú ý cả việc điều hòa thể chất sau khi tập luyện và trước các trận đấu. Vì vậy các bữa ăn của cầu thủ Nhật Bản luôn phải đảm bảo những điều sau. Thực phẩm cung cấp carbon hydrate để tạo năng lượng cho cơ thể như bánh mì, gạo, bánh gạo, mì gạo. Các món ăn chính chứa nhiều protein để cải thiện cơ bắp, xương, hỗ trợ tuần hoàn máu. Thịt, hải sản, trứng, sản phẩm từ đậu nành. Vitamin, khoáng chất, rau, khoai tây, rong biển, nấm. Sữa và các sản phẩm từ sữa để củng cố xương khớp. Sữa, sữa chua, phô mai. Trái cây giàu vitamin C, carbon hydrate để hồi phục thể lực. Coi trọng bữa sáng luôn được đánh giá là rất quan trọng không chỉ với các cầu thủ mà với tất cả mọi người. Là một cầu thủ thường xuyên vận động, không ăn sáng sẽ ảnh hưởng lớn tới thể lực, hoặc ăn sáng quá ít cũng không đủ cung cấp năng lượng cho cơ thể. Vì vậy các cầu thủ Nhật thường được yêu cầu dậy sớm, ăn sáng đầy đủ để đảm bảo duy trì được phong độ, sức khỏe. Những chú ý trong ăn uống trước và sau trận đấu: chuẩn bị môi trường ăn uống quen thuộc. Nếu các cầu thủ ăn những món ăn lạ, không quen sẽ có thể khiến họ mất đi năng lượng. Thay vì ăn một bữa ăn đặc biệt trước trận đấu, họ thường được ăn những món quen thuộc vì nó rất quan trọng để quản lý tình trạng thể chất. Các cầu thủ Nhật Bản thường ăn những món quen thuộc trước trận đấu. Chọn thực phẩm và món ăn có độ an toàn cao để có thể thi đấu với điều kiện tốt nhất. Các cầu thủ của Nhật Bản thường tránh ăn các loại thịt sống như sashimi và trứng sống, thịt chiên, để không gây đau bụng, ngộ độc. Chú ý tới nước uống của các cầu thủ khi ra nước ngoài thi đấu, dùng nước đóng chai thay vì nước máy. Đặc biệt tránh ăn thực phẩm thừa đun nấu lại hoặc bảo quản kém. Dùng rau và trái cây vừa phải. Các cầu thủ luôn được dặn ăn vừa phải rau và trái cây để cung cấp đủ nước, chất xơ trong chế độ ăn, giải quyết vấn đề táo bón trước khi thi đấu. Ngoài ra, họ còn được khuyến khích ăn trái cây và rau quả chứa nhiều vitamin C để ngăn ngừa cảm lạnh và căng thẳng. Ăn thực phẩm giàu carbon hydrate để lưu trữ năng lượng trong cơ thể, nhằm phát huy sức mạnh trong các vòng thi đấu. Các cầu thủ Nhật Bản cũng được yêu cầu dùng thực phẩm với nhiều carbon hydrate như mì ống và bánh mì.
Theo Minh Minh, dịch từ GFA, khám phá.